Sau một tháng mở bán vé tàu Tết Bính Ngọ 2026, ngành đường sắt đã bán hơn 64.000 vé. Vận tải Tết Bính Ngọ năm 2026 diễn ra từ ngày 3 tháng 2 đến ngày 8 tháng 3 năm 2026, tức từ ngày 16 tháng Chạp năm Ất Tỵ đến ngày 20 tháng Giêng năm Bính Ngọ. Ngành đường sắt sẽ tổ chức chạy 55 đoàn tàu với tổng số toa xe vận dụng trên 800 toa xe, cung ứng khoảng 330.000 vé cho hành khách đi suốt. Hành khách mua vé sớm sẽ được áp dụng các mức giảm giá từ 2 đến 20% tùy thời điểm, chặng di chuyển. Khi nhu cầu của hành khách tăng cao, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt sẽ tổ chức chạy thêm tàu, nối thêm toa để phục vụ tối đa nhu cầu của khách hàng.